pallet của anh Hiếu với. These pallets are specifically designed for seafood storage, guaranteeing durability and meeting all international export quality standards. Cơn bão vừa rồi ở miền Bắc thật sự khốc liệt. Gió giật, mưa dầm, hàng trăm kho hàng bị ảnh hưởng. Nhưng giữa những biến động ấy, có một điều khiến nhiều doanh nghiệp vững vàng hơn. Đó là họ đã chuẩn bị sẵn pallet nhựa Nha Trang từ trước. Pallet nhựa, vật liệu không thấm nước, không mối mọt, không mục nát. Dù ngập lụt hay ẩm ướt, hàng hóa vẫn được kê cao, khô ráo, an toàn. I believe this concludes our agreement. Yes, to a successful partnership.